Đây chẳng phải là kẻ bị Tần gia đuổi đi sao? Anh đến đây làm gì? Là Thẩm Kính mời tôi đến. Đừng có nằm mơ nữa. Không nhìn xem đây là nơi nào? Đến đây toàn là những ai? Anh tính là cái thá gì? Cút nhanh lên, đừng có đứng đây chướng mắt. Anh chắc muốn bảo chúng tôi cút chứ? Cô là tổng giám đốc của tập đoàn Hãn Hải, Lăng tổng. Bây giờ chúng tôi có thể vào được chưa? Mời cô vào trong, Diệp tiên sinh, mời vào trong, chúng ta vào thôi. Đây chẳng phải là tên phế vật Diệp Thần sao? Sao anh còn chưa bị Lăng tổng vứt bỏ vậy? Lăng tổng, cô và Diệp Thần đây là... Tôi và Lăng tổng vừa hay gặp nhau ở cửa nên cùng nhau vào thôi. Thì ra là vậy. Tránh ra. Lăng tổng, vậy chúng ta đi nói chuyện ở chỗ khác. Mời bên này. Hôm nay mời mọi người đến đây là có hai chuyện muốn tuyên bố. Thứ nhất là bắt đầu từ hôm nay tôi sẽ chính thức gia nhập tập đoàn Thẩm Thị, đảm nhiệm chức vụ tổng giám đốc tập đoàn Thẩm Thị. Thứ hai là Thẩm gia chúng tôi sẽ cùng với Tần gia liên hôn. Không lâu sau tôi sẽ cưới nhị tiểu thư của Tần gia, Tần Tư Tư. Thẩm gia tại sao phải tự hạ thấp thân phận liên hôn với Tần gia, lấy cái người Tần Tư Tư đã ly hôn kia? Chuyện này thì cô không biết rồi. Đó là vì Tần gia đã cho Thẩm gia 20% cổ phần của tập đoàn Tần Thị nên mới trèo được lên mối quan hệ này. Tần tiểu thư, sau này chúng ta là người một nhà rồi, mong được chiếu cố nhiều hơn. Thẩm thiếu gia, anh mau buông ra. Thẩm thiếu gia, làm người đừng quá vô liêm sỉ như vậy chứ. Anh tính là cái thá gì, dám đến đây mà cãi lý với tôi? Cũng phải, dù sao thì anh cũng có biết xấu hổ là gì đâu, còn dám đến đây nữa. Vậy anh muốn thế nào? Diệp Thần, thôi bỏ đi, đừng gây chuyện. Thẩm thiếu gia, đây là đang làm gì vậy? Tôi thì lại thấy thế này. Một đứa con riêng, một kẻ vô dụng, cũng khá xứng đôi đấy chứ. Tần Yên Nhiên, cô thật giống với cái người mẹ đã bỏ mạng của cô thật đấy. Đều thích nhặt những thứ người khác vứt đi. Cô Lăng tổng, chư vị, nhân dịp tiệc của Thẩm gia hôm nay, tôi cũng có một chuyện muốn tuyên bố. Vị này chẳng phải là tổng giám đốc mới nhậm chức của tập đoàn Hãn Hải sao? Sao cô ta lại lên đây? Đây là tình huống gì vậy? Kể từ hôm nay, tập đoàn Hãn Hải của chúng tôi và tập đoàn Thẩm Thị chấm dứt mọi quan hệ hợp tác. Tập đoàn Hãn Hải là tập đoàn số 1 của Giao Thành, bây giờ lại muốn hủy hợp đồng với Thẩm gia. Mấy năm nay Thẩm gia nhờ vào việc hợp tác với tập đoàn Hãn Hải mà kiếm được không ít tiền đấy. Lần này Thẩm gia có mà khổ rồi. Lăng tổng, cô đang nói đùa sao? Thẩm Thị và tập đoàn Hãn Hải chúng ta là đối tác đã 3 năm trời rồi. Tôi vừa mới nhậm chức đã hủy hợp tác. Trong chuyện này có phải là có hiểu lầm gì không? Vậy thì phải hỏi chính các người đấy. Kể từ hôm nay, Thẩm gia các người tự lo liệu đi.
Ý gì đây? Tôi định chuyển ra khỏi Tần gia. Vậy cô còn chỗ nào để ở không? Tôi vừa mới thuê một căn nhà ở khu dân cư gần đây, tuy không lớn lắm nhưng cũng đủ ở. Được, vậy tôi đưa cô qua đó nhé. Đứng lại. Tiểu mỹ nữ xinh xắn quá ha. Có muốn uống một ly với các đại gia không? Cút. Nhãi danh, liên quan gì đến cậu? Biết điều thì cút xéo đi cho khuất mắt, đừng có làm lỡ chuyện tốt của ông đây. Nhóc con, đại ca của tôi là Lưu Nhị gia đấy. Dám đánh tôi, cậu xong đời rồi. Cái thứ Lưu Nhị gia khốn kiếp gì, dám động vào người phụ nữ của tôi cũng phế luôn. Người phụ nữ của tôi sao? Nhóc con, cậu chờ đó. Những lời tôi vừa nói, cô đừng để trong lòng nhé. Tôi chỉ hù dọa bọn chúng thôi. Chỗ cô ở hơi vắng vẻ, không an toàn. Vừa hay tôi cũng không có chỗ ở, hay là tôi chuyển đến ở cùng cô nhé. Nhưng mà những chuyện như vừa nãy khó tránh khỏi sẽ xảy ra lần nữa. Có tôi ở đây, lúc cô về nhà còn có thể bảo vệ cô. Yên tâm, tôi sẽ không ở không vậy đâu. Sẽ trả tiền thuê nhà đúng hạn. Tôi không có ý đó. Vậy ý của cô là gì? Vậy thì được thôi. Nhị gia, ngài nhất định phải làm chủ cho tôi đó. Lưu Nhị gia lại dám bắt nạt người của tôi. Cậu yên tâm, tôi nhất định giúp các người lấy lại thể diện này. Cô gái đó thật sự rất xinh đẹp. Tôi cần một thân phận. Vậy ngài là muốn đến tập đoàn Hàn Hải làm tổng giám đốc sao? Chỉ là một thân phận thôi mà, không cần phải phô trương như vậy. Được, tôi sẽ an bài ổn thỏa cho ngài. Chuyện của Diệp gia năm đó điều tra thế nào rồi? Tạm thời không có manh mối gì. Xem ra bọn chúng ẩn giấu rất kỹ. Nhưng thuộc hạ nghĩ đi nghĩ lại, có lẽ có một người có thể giúp được. Ai? Gia chủ Mạc gia, Mạc Sính. Chuyện này cứ quyết định như vậy đi. Mạc gia, bên ngoài có người muốn gặp ngài. Không thấy tôi đang bận sao? Không gặp. Đây là người bên ngoài kia đưa vào. Chiến. Đưa tôi đi nghênh đón khách quý. Mạc gia, đây chẳng phải là Diệp Thần, kẻ vô dụng nổi tiếng ở Giao Thành sao? Anh sợ anh ta làm gì? Đồ không có mắt. Cút. Đã sớm nghe danh Chiến Thần, hôm nay được gặp quả là vinh hạnh của tôi. Xem ra tin tức của Mạc gia các người cũng linh thông đấy chứ. Đấng Nam Nhi Long Quốc nào mà không biết Bắc Cảnh Chiến Thần. Ngài chính là nhân vật trong truyền thuyết, là một người chỉ cần nghe tên cũng có thể khiến địch quân run rẩy khiếp sợ. Được rồi, tôi đến đây không phải để nghe cậu nói những điều này. Vậy ngài là muốn? Tôi muốn cậu giúp tôi điều tra chân tướng vụ diệt môn Diệp gia 10 năm trước. Tôi muốn biết đã có những ai tham gia vào chuyện này. Yên tâm đi, chuyện này cứ giao cho tôi. Chỉ cần chuyện này cậu làm tốt, sau này ở Giao Thành không thể thiếu được lợi ích của cậu. Cảm ơn Chiến Thần đại nhân. Thằng nhãi, cậu lại dám động vào người của Lưu Nhị gia tôi. Tần Yên Nhiên hiện đang ở trong tay tôi. Muốn cứu cô ta, một mình đến vùng ngoại ô phía đông thành phố. Tôi nghe nói quan hệ giữa Lưu Nhị gia và Mạc gia các người vô cùng mật thiết. Nếu Yên Nhiên xảy ra chuyện gì ở đó, Mạc gia các người cũng không thoát khỏi liên can. Lưu Nhị gia, thằng nhãi danh, gan cậu cũng lớn đấy. Thật sự tự mình đến. Vậy thì đừng trách tôi không khách khí. Anh chán sống sao? Cậu muốn làm gì? Mạc gia, cứu tôi. Đồ hỗn trướng, chọc ai không chọc, cứ thích chọc vào vị trước mặt này, muốn bỏ mạng, đừng lôi tôi vào. Mạc gia, Diệp Thần này không phải là phế vật ở rể của Tần gia sao? Ngài sao lại?
Diệp Thần, Diệp gia, là tiểu nhân có mắt không tròng. Mong ngài tha cho tôi lần này. Sau này ở Giao Thành, tôi không muốn gặp lại người này nữa. The film was translated and narrated by M Media. Tránh ra. Xin lỗi, tôi còn tưởng là... Cô yên tâm, sau này có tôi ở đây, tuyệt đối sẽ không để chuyện này xảy ra lần thứ hai. Cảm giác được người khác quan tâm, thật tốt. Đáng tiếc, anh ấy không phải người mà mình chờ đợi. Không sao, cô không cần phải có gánh nặng tâm lý. Tôi đã hứa bảo vệ cô, nhất định sẽ làm được. Cứ coi như là báo đáp việc cô đã luôn giúp tôi ở Tần gia. Diệp Thần, tôi có thể nhờ anh giúp tôi một việc được không? Sao vậy? Tôi nhận được lời mời tham gia buổi họp lớp. Cho nên tôi muốn nhờ anh giả làm bạn trai của tôi, cùng tôi đi chung. Cô nói gì? Tôi biết chuyện này có lẽ hơi khó xử. Nếu anh không muốn thì coi như cô sợ ở buổi tụ họp bị những người theo đuổi trước đây làm phiền chứ gì. Không sao, tôi đồng ý với cô. Bọn họ lại chọn họp lớp ở khách sạn Vạn Kim. Đây chính là khách sạn tốt nhất thuộc tập đoàn Hãn Hải. Đây không phải là hoa khôi của trường chúng ta, Tần Yên Nhiên sao? Sao bây giờ lại thành ra thế này? Tìm đàn ông cũng chỉ có thể tìm loại không có tư cách như vậy. Toàn thân quần áo cộng lại giá không quá 1.000 tệ đâu nhỉ? Diệp Thần, chúng ta đi thôi. Sao vậy? Bị nói chúng nên thấy mất mặt sao? Đừng đi. Quên nói cho cô biết, chúng tôi ở bên nhau rồi. Cậu ấy là... Đây là lớp trưởng thời đại học của chúng tôi. Trước đây từng theo đuổi tôi, nhưng tôi không đồng ý. Vậy ra là cô đang vì nhặt được đồ người khác không cần mà đắc ý hả? Anh... Thôi bỏ đi, không thèm chấp anh. Dù sao không phải ai cũng có số tốt như tôi đâu. Trần Lỗi bây giờ bản thân chính là đại gia. Qua tùy tiện tặng tôi đều là dây chuyền kim cương trị giá hơn 100 vạn. Một sợi dây chuyền giả có gì đáng khoe khoang chứ? Không thể nào. Cái đồ nhà quê như anh có hiểu không đấy? Chắc là anh còn chưa được nhìn thấy loại dây chuyền cao cấp này bao giờ nhỉ? Có phải là giả không? Thử xem chẳng phải sẽ biết sao. Được, hôm nay cũng cho anh mở mang tầm mắt, để cho cái đồ nhà quê như anh tâm phục khẩu phục. Anh nói xem, cái dây chuyền này sao lại là giả? Nhẹ bẫng, đồ giả lộ liễu. Vị tiểu thư này, tôi khẽ bóp một cái thì viên kim cương trên này vỡ tan. Cô nói xem, nó là thật sao? Sao lại vỡ được chứ? Không thể nào, chuyện này không thể nào xảy ra. Sao anh biết sợi dây chuyền này là giả? Đoán thôi. Có việc gì, Yên Nhiên? Bao năm không gặp, em vẫn xinh đẹp như vậy. Vị bạn học này, cậu không an ủi bạn gái của cậu cho tốt. Theo tới đây làm gì? Bạn gái gì chứ? Tôi vừa mới chia tay với cô ta rồi. Yên Nhiên, đã bao nhiêu năm rồi, anh vẫn luôn không quên em. Hôm nay cũng chỉ vì em mới tổ chức buổi họp lớp này. Lớp trưởng nếu đã như vậy, vậy thì tôi thấy buổi họp lớp này càng không cần thiết phải tham gia nữa. Tôi sợ bạn trai tôi hiểu lầm. Diệp Thần căn bản không phải là bạn trai của em đúng không? Anh ta chẳng qua chỉ là thằng ở rể vô dụng của Tần gia mà thôi. Yên Nhiên, anh biết em sống không tốt ở Tần gia, hay là em theo anh đi. Đến lúc đó em muốn gì anh đều cho em hết. Không cần đâu, cô ấy bây giờ sống rất tốt. Diệp Thần, cái loại ở rể vô dụng, không tiền không thế như anh có tư cách gì mà nói chuyện với tôi? Nếu không phải nhờ tôi, khách sạn lớn như Vạn Kim này anh căn bản không có cơ hội bước vào đâu. Vị tiên sinh này, có vài lời tốt nhất đừng nên nói quá tuyệt đối. Vị mỹ nữ này, cô cũng muốn banh vực cho Diệp Thần cái tên vô dụng này sao? Còn mở miệng nói là đồ vô dụng. Đừng trách tôi không khách khí với anh. Dám động vào tôi, cô chán sống rồi sao? Tin không, tôi gọi người tới lấy mạng cô. Được thôi, tôi tên là Lăng Sương. Nếu anh muốn trả thù tôi, hoan nghênh anh đến tập đoàn Hãn Hải tìm tôi.
Lăng Sương, chẳng lẽ cô chính là tổng giám đốc mới nhậm chức của tập đoàn Hãn Hải? Lăng tổng, vừa rồi tôi không hứng thú với lời giải thích của anh. Diệp tiên sinh, chúng ta lại gặp mặt rồi. Lăng tổng sao lại gọi Diệp Thần? Cái tên vô dụng này là tiên sinh. Lăng tổng, anh ta chẳng qua chỉ là một kẻ ở rể không có địa vị gì ở Tần gia thôi. Cô hà tất ở rể, chỉ cần Diệp tiên sinh bằng lòng cái vị trí tổng giám đốc tập đoàn Hãn Hải này, tôi nguyện dâng cả hai tay. Anh còn vấn đề gì nữa không? Không có. Vậy còn không mau cút đi? Được, tôi cút ngay đây. Nhớ kỹ, từ nay về sau anh không được phép bước chân vào khách sạn Vạn Kim nửa bước. Lăng tổng, vừa rồi cảm ơn cô. Việc nên làm thôi. Các người quen nhau sao? Diệp tiên sinh lúc trước đã cứu tôi. Không ngờ rằng anh vậy mà còn cứu cả Lăng tổng của tập đoàn Hãn Hải. Đều là chuyện đã qua rồi. Nhưng mà chúng ta cứ thế đi ra ngoài, không tham gia họp lớp sao? Chắc là không có ảnh hưởng gì đến cô đâu nhỉ? Không sao cả, mấy cái kiểu họp lớp này không tham gia cũng được. Diệp Thần, vừa nãy ở khách sạn, cảm ơn anh. Không có gì, đây đều là tôi nợ cô. Nợ tôi? Ý gì? Đương nhiên là cảm ơn cô bằng lòng thu nhận tôi rồi. Chuyện nhỏ này không cần để trong lòng. Đợi một chút, mẹ gọi điện thoại tới. Yên Nhiên, con về ngay đi. Ăn cơm. Con về ngay đây. Mẹ, gọi con về ăn cơm là có chuyện gì sao? Tư Tư đã đính hôn với Thẩm Kính rồi. Con là chị của Tư Tư. Vì sự phát triển của Tần gia, cũng nên suy nghĩ một chút đến chuyện hôn sự của mình rồi. Mẹ, đây là có ý gì? Để mẹ giới thiệu cho con. Đây là tổng giám đốc tập đoàn Hổ Tập, tiên sinh Vương Thạch. Tài sản hơn chục tỷ đó. Nếu như có thể gả cho anh ta, con coi như có phúc đó. Lại là ông ta. Con không đồng ý. Hôn nhân của con muốn tự mình chọn. Con là người Tần gia, con có quyền chọn sao? Mau chóng gả cho Vương tiên sinh đi, hoặc là lập tức rời khỏi tập đoàn Tần thị, cút khỏi Tần gia luôn đi. Cho nên ngay từ đầu mẹ làm vậy là vì cái này đúng không? Được, vậy con đi. Sao cô vừa về đã có tâm sự nặng nề vậy rồi? Sao vậy? Diệp Thần, tôi rời khỏi Tần gia rồi. Không sao, vẫn còn có tôi mà. Cảm ơn anh Diệp Thần. Nếu tôi nhớ không nhầm, lúc còn học đại học, cô là sinh viên ưu tú, đứng đầu khoa đấy. Ở Tần thị cô bị hạn chế đủ đường. Bây giờ rời khỏi Tần thị rồi, cô hoàn toàn có thể tự mình khởi nghiệp mà. Mở công ty đâu có đơn giản như vậy. Hơn nữa với chút tiền tiết kiệm của tôi, còn không đủ cho giai đoạn chuẩn bị ban đầu của công ty nữa. Cô đợi một lát. Đây là tiền quân đội phát, là trợ cấp rớt ngũ của tôi. Không được, đây là tiền anh đổi bằng mạng sống ở chiến trường. Tôi không thể nhận. Cô đừng nghĩ nhiều như vậy. Cô cứ coi như nó là dùng để trả tiền thuê nhà là được. Muốn làm gì thì cứ việc làm đi. Cô còn có tôi mà. Tôi sẽ cố gắng giúp cô. Cảm ơn anh. Yên Nhiên chuẩn bị mở công ty rồi. Cô âm thầm giúp đỡ một chút. Vâng. Diệp soái, gần đây nước giờ luôn dục dịch, không được yên bình. Tôi đã rời khỏi Bắc Cảnh rồi. Những chuyện này tự nhiên sẽ có người khác giải quyết. Ngài chính là chiến thần mà ai cũng biết. Chỉ cần xuất hiện trên chiến trường khi giao chiến là có thể khiến quân địch sợ hãi thoái lui. Người bên trên sao có thể dễ dàng để ngài rời đi như vậy? Huống chi tôi có thể tìm được ngài. Người bên trên cũng sớm muộn gì sẽ tìm được thôi. Vậy thì cứ đợi bọn họ tìm được rồi nói sau. Giao Thành dạo này có động tĩnh gì không? Nửa tháng sau, tứ đại gia tộc
sẽ liên hợp tổ chức một buổi đấu giá. Chắc sẽ có không ít người đến. Ngài xem. Được. Đến lúc đó tôi sẽ đưa Yên Nhiên cùng đi, để cô ấy rèn luyện một chút, tiện thể xem có thể tìm được manh mối gì không. Cô đi chuẩn bị đi. Vâng. Nơi diễn ra buổi đấu giá. Diệp Thần, sao anh đột nhiên đưa tôi đến đây? Buổi đấu giá này tập hợp tất cả thế lực hàng đầu ở Giao Thành, làm quen trước với bọn họ, cũng có lợi cho công ty của cô. Diệp Thần, sao anh lại ở đây? Anh không nhìn xem hôm nay là dịp gì sao? Đây cũng là nơi anh có thể đến sao? Chỗ này cô đến được, sao chúng tôi lại không đến được? Tần Yên Nhiên, không ngờ cô từ Tần gia đi ra, gan lớn hơn không ít. Cô cho rằng chỉ dựa vào tên phế vật Diệp Thần này là có thể chống lưng cho cô sao? Tần Tư Tư, ăn nói cho cẩn thận vào, nếu không đừng trách tôi không khách khí. Sao? Lẽ nào tên phế vật như anh còn dám động tay động chân với tôi? Động tay thì sao? Diệp Thần, anh muốn bỏ mạng sao? Thẩm thiếu gia, anh phải làm chủ cho em đó. Nếu không phục, cậu có thể thử xem. Diệp Thần, anh lại dám gây sự ở buổi đấu giá của tứ đại gia tộc. Anh chờ đó cho tôi. Yên tâm, sau này có tôi ở đây, sẽ không để cô phải chịu ấm ức nữa. Chúc mừng vị tiên sinh đây đã đấu giá thành công bức tranh Tỷ Bà Tùng Hạ. Giá giao dịch 2.000 vạn. Xem nhiều như vậy rồi, vẫn không có thứ cô muốn sao? Tôi không hiểu lắm về những thứ này. Được, vậy chúng ta về trước thôi. Chư vị, hôm nay ngoài những món đấu giá trên tờ quảng cáo ra, thực ra còn có một món hàng bí mật sẽ được đấu giá. Nó chính là thất thải lưu ly tôn. Đây chính là bảo vật của Diệp gia, không ngờ lại ở trong tay tứ đại gia tộc. Anh nói xem, bọn họ đã lấy được bằng cách nào? Còn phải nói sao, năm xưa khi Diệp gia bị diệt, tứ đại gia tộc. Diệp Thần, anh sao vậy? Chúng ta đợi thêm chút nữa đi. Giá khởi điểm của thất thải lưu ly tôn là 5.000 vạn, 10.000 vạn, 15.000 vạn, 30.000 vạn. Được, vị này đã ra giá 30.000 vạn. Còn ai trả giá cao hơn không? 50.000 vạn. Diệp Thần, anh làm cái gì vậy? Chúng ta làm gì có nhiều tiền như vậy? Diệp Thần, có phải anh bị mất trí rồi không? Ở đây làm loạn cái gì vậy? Tôi đề nghị kiểm tra tài sản của anh ta. Tôi muốn xem thử anh ta có nhiều tiền như vậy thật không? Xin chào, xin ngài xuất trình chứng minh tài sản của ngài. Diệp Thần, vậy phải làm sao đây? Không sao, đưa thẻ đen cho anh ta. Vị tiên sinh này không cần kiểm tra, ngài có đủ tư cách tham gia buổi đấu giá này. Sao chỉ nhìn một cái là được rồi? Không phải nên kiểm tra số dư tài khoản ngân hàng của anh ta sao? Đây chính là thẻ đen chí tôn, số lượng giới hạn trên toàn cầu không quá 10 chiếc. Đừng nói 50.000 vạn, 500.000 vạn ở đây cũng có. Đùa gì vậy? Diệp Thần anh ta có thể có 500.000 vạn sao? Vị tiên sinh này, ngài muốn ra giá 50.000 vạn để mua nó đúng không? Đồ vật tôi muốn lấy đi, nhưng tiền tôi một xu cũng sẽ không trả cho anh. Ngài thật biết nói đùa. Chẳng lẽ tôi lấy đồ của nhà mình cũng cần phải trả tiền sao? Đồ của nhà mình? Cậu chính là Diệp Thần, thiếu gia mất tích của Diệp gia. Thì ra anh chính là người của Diệp gia năm xưa bị diệt chủng. Người đâu? Bắt lấy anh ta. Diệp Thần, không ngờ đấy, đại thiếu gia Diệp gia năm nào vậy mà lại chui vào cái loại tiểu gia tộc Tần gia này, làm một thằng con rể vô dụng suốt 3 năm trời. Diệp Thần, chúng ta mau đi thôi. Không sao, còn lề mề cái gì nữa. Tất cả dừng tay cho tôi. Các người, ai dám động vào Diệp soái, hoàng các tham quân của Bắc Cảnh? Diệp soái? Diệp soái cái quái gì? Chẳng phải chỉ là dương nghiệt Diệp gia thôi sao? Còn dám ở đây gây sự. Lấy mạng anh ta cho tôi.
Thế nào, còn muốn đánh nữa không? Thất thải lưu ly tôn, tốt nhất các người nên bảo quản cẩn thận cho tôi, đợi tôi quay lại lấy. Chúng ta đi thôi. Những người đó gọi anh ta là Diệp Soái. Anh ta rốt cuộc là thân phận gì? Tôi thấy người kia chắc cũng là Dương Nhiệt Diệp gia. Bọn họ chỉ là ở cùng nhau, giả thân giả quỷ mà thôi. Cũng phải, bọn họ dám ở đây gây sự, e là ngày tàn đến nơi rồi. Anh thật sự là thiếu gia Diệp gia? Diệp thần sao? Là tôi. Rất xin lỗi, đến bây giờ mới nói cho em biết. Không sao, chỉ cần anh trở về là tốt rồi. Tôi còn có một chuyện rất quan trọng cần phải xử lý. Có thể phải rời Giao Thành một thời gian. Anh muốn đi đâu? Xin lỗi, nhiều nhất là 3 tháng, tôi nhất định sẽ trở về. Không sao đâu, tôi đã đợi anh 10 năm rồi, không ngại chờ thêm một thời gian nữa đâu. Tôi tối nay sẽ xuất phát. Được, tôi đợi anh. Trong khoảng thời gian tôi rời đi, cô giúp tôi chăm sóc tốt cho Yên Nhiên. Diệp Soái yên tâm, tôi nhất định sẽ bảo vệ tốt sự an toàn của Tần tiểu thư. Còn nữa, về phía tứ đại gia tộc, cô phải luôn chú ý đến động tĩnh của bọn chúng. Hễ có tình huống gì, báo cáo ngay cho tôi. Rõ. Mối thù của Diệp gia, đợi tôi trở về sẽ bắt đầu thanh toán. Chiến thần thật sự muốn đến sao? Tôi không phải đang nằm mơ đấy chứ. Sớm đã nghe danh chiến thần anh dũng, cuối cùng cũng có thể gặp được người thật rồi. Chú ý thân phận của mình. Chiến thần đại nhân, mời. Tôi đã xuất ngũ rồi, cứ gọi tôi Diệp thần đi. Tôi cuối cùng cũng đã gặp được ngài. Tôi lúc trước chính là vì ngài mới tổng quân đấy. Tình hình bây giờ thế nào rồi? Tình hình hiện tại là như thế này. Không hổ là chiến thần, đã vạch ra kế hoạch này, nhất định có thể đánh cho địch trở tay không kịp. 2 tuần sau, Diệp Soái, bởi vì sự xuất hiện của ngài, quân tâm tiền tuyến tăng vọt. Lần này cộng thêm bố cục chiến thuật của ngài, chỉ dùng có 3 ngày, chúng ta đã đánh lui được địch rồi. Sao? Có phải tốc độ của chúng ta quá chậm rồi không? Không, là quá nhanh rồi. Quá nhanh rồi. Nhanh một chút không tốt sao? Anh bây giờ gọi 2 người bọn họ qua đây, tôi có chuyện muốn nói. Vâng. Quá nhanh rồi. Diệp Soái, đã xảy ra chuyện gì sao? Thời gian tác chiến lần này nhanh hơn so với dự tính của tôi, ít nhất 1 ngày, trong đó có thể có vấn đề. Chắc chắn là vì có chiến thần tọa chấn, chúng ta mới có thể sớm giành được thắng lợi. Diệp Soái, ngài vẫn là đừng nên nghĩ nhiều quá. Bắc cảnh đã khác xưa rồi. Nước của địch nhỏ bé, cũng chỉ có thể giở chút thủ đoạn hèn hạ. Đối trận trước chiến tranh, bọn họ căn bản không phải là đối thủ. Lần này tôi vì muốn chắc chắn, cố ý không dùng cường công, nhưng kết quả cuối cùng vẫn là như vậy. Nước giờ vào lúc nào trở nên yếu như vậy? Kể từ hôm nay, các cậu nhất định phải tăng cường cảnh giới. Có gì khác thường, báo cáo cho tôi ngay lập tức. Vâng. Giải tán. Diệp Soái có phải quá căng thẳng rồi không? Dù sao cũng 3 năm chưa trở lại chiến trường, phán đoán sai cũng là có khả năng. Khó khăn lắm mới đánh thắng một trận, chúng ta phải thư giãn thật tốt mới được. Giao Thành. Vừa nãy xem địa điểm không tệ, có thể coi như là địa điểm văn phòng của công ty mới. Chỉ là tiền thuê hơi đắt. Đây là Diệp thần để lại cho mình. Mình vốn dĩ không định dùng, nhưng mà bây giờ mình chỉ là tạm thời mượn dùng một chút, sau này nhất định sẽ trả lại. Tần Yên Nhiên, hôm nay sao chỉ có một mình cô vậy? Cái tên phế vật Diệp thần kia đâu? Anh ta vừa nghe nói tứ đại gia tộc đang tìm anh ta, liền trốn đi không thấy bóng dáng. Diệp thần là đi xử lý chuyện rất quan trọng rồi. Cũng chỉ có cô sẽ tin lời của một tên phế vật. Tôi thấy anh ta là sợ tứ đại gia tộc tìm tới gây phiền phức, sớm chạy rồi. Anh ấy không phải là người như vậy. Được thôi, vậy thì chúng ta cứ đợi đại anh hùng của cô trở về. Thẩm thiếu gia,
chúng ta đi thôi. Diệp Thần, anh ở bên đó thế nào rồi? Anh nhất định phải bình an trở về. Chỉ vài ngày nữa thôi, tôi có thể trở về rồi. Diệp Soái, ngài phải nhanh chóng rời khỏi đây. Đã xảy ra chuyện gì vậy? Địch tập kích đã đánh đến tận cửa nhà rồi, bây giờ mới phát hiện ra sao? Không phải là nội bộ xuất hiện kẻ phản bội. Việc cấp bách trước mắt là ngài định làm gì vậy? Giải quyết vấn đề từ gốc rễ. Vẫn chưa trả lời. Có phải là ngủ rồi không? Thôi vậy, ngày mai nói sau. Báo cáo, địch quân đã bị đánh lui toàn bộ, đang tiến hành công tác dọn dẹp cuối cùng. Tên gian tế kia đâu? Đã tìm ra chưa? Tìm được rồi, là do nước giờ phái đến từ năm kia. Không ngờ, bọn họ vậy mà đã chuẩn bị lâu như vậy rồi. Đã 5 ngày rồi, vẫn không liên lạc được với Diệp Soái sao? Diệp Soái chính là Bắc Cảnh Chiến Thần, là người mạnh nhất của cả Long Quốc. Tôi nghĩ anh ấy nhất định sẽ không sao đâu. Đúng vậy, có lẽ là anh ấy bị chuyện gì đó trì hoãn. Có lẽ ngày mai sẽ trở về. Mong là vậy. Việc Chiến Thần mất tích ở Bắc Cảnh tuyệt đối không được tiết lộ ra ngoài nửa lời. Vâng. Được rồi, các cậu ra ngoài trước đi. Chiến Thần, ngài nhất định phải bình an trở về. 5 tháng sau. Số điện thoại quý khách vừa gọi tạm thời không có người nghe máy. Sao còn chưa nghe điện thoại vậy? Diệp Thần, định ước 3 tháng của chúng ta bây giờ đã qua 5 tháng rồi. Tại sao anh vẫn chưa trở về? Diệp Thần, tôi biết ngay anh sẽ không lừa tôi đâu. Cô chính là Tần Yên Nhiên. Các người, bắt đi. Lăng tổng, không xong rồi. Cô hoảng hốt như vậy làm gì? Người vừa nãy âm thầm theo dõi Tần tiểu thư truyền tin về, nói Tần tiểu thư bị người ta bắt đi rồi. Ai làm? Điều tra ra chưa? Là Tần gia và Trần gia. Trần gia của tứ đại gia tộc. Vâng. Còn chưa tìm bọn chúng báo thù. Bọn chúng ngược lại tự mình không nhịn được trước. Ngay cả người của Chiến Thần cũng dám động vào. Có phải là chán sống rồi không? Vậy chúng ta có nên? Không. Diệp Soái đã nói, mối thù này anh ấy muốn tự mình báo. Nhưng chuyện của Tần tiểu thư, tôi phải tìm anh ta tính sổ cho rõ ràng. Nói, cái tên cặn bã Diệp Thần kia bỏ mạng ở đâu rồi? Mau nói, anh ta ở đâu? Không chịu nói đúng không? Xem ra phải cho cô nếm chút mùi vị đau khổ rồi. Cô là ai? Sao lại vào được đây? Bớt nói nhảm đi. Mỹ nữ tính tình cũng lớn đấy, đã tự mình đưa tới cửa. Chi bằng hầu hạ đại gia, chơi đùa một chút. Nói cho chủ nhân của cậu biết anh ta sống không được bao lâu nữa đâu. Rửa sạch cổ, ngoan ngoãn ở nhà chờ đi. Lăng tổng, cảm ơn cô đã giúp tôi. Không sao, tôi cũng là nhận lời dặn dò của Diệp tiên sinh. Diệp Thần trước đây nói anh ta đã cứu cô. Thật sự là như vậy sao? Anh ấy có phải còn chuyện gì giấu tôi không? Đợi Diệp tiên sinh trở về sẽ đích thân nói cho cô biết. Anh ấy thật sự sẽ trở về sao? Tần tiểu thư, xin cô nhất định phải tin anh ấy. Tần Yên Nhiên, khoảng thời gian này không biết làm sao lại leo lên được cành cao của tập đoàn Hãn Hải, liên tiếp giành được mấy hợp đồng lớn của tập đoàn Hãn Hải, mạng tiện như cỏ rác. Chẳng qua là vận may tốt mà thôi. Mẹ, chúng ta phải làm sao đây? Mắt thấy công ty của Tần Yên Nhiên càng làm càng tốt rồi. Chẳng lẽ Tần gia ta phải bị cô ta giẫm dưới chân sao? Nếu như cô ta không có hợp đồng nữa thì sao? Ý của mẹ là tập đoàn Hãn Hải để ý chỉ là hợp tác trên phương diện thương mại, nhưng những hợp đồng này là ai ký kết, bọn họ chưa chắc đã để ý. Vậy nên chỉ cần chúng ta tìm được Tần Yên Nhiên, ép cô ta chuyển nhượng hợp đồng cho Tần thị chúng ta là được. Không hổ là con gái của mẹ. Nhưng chỉ bằng sức của hai chúng ta vẫn chưa đủ. Chỉ bằng chúng ta tìm Thẩm gia giúp đỡ. Thẩm Kính cũng sớm đã đối với Tần Yên Nhiên bất mãn rồi. Được thôi, cứ làm theo lời con nói.
Diệp Thần, các người muốn làm gì? Không sợ bị người ta phát hiện sao? Bị ai phát hiện chứ? Tập đoàn Hãn Hải. Cô chỉ là một quân cờ, bị vứt bỏ mà thôi. Chẳng ai thèm quan tâm đến cô đâu. Các người dám động vào tôi, Diệp Thần trở về sẽ không tha cho các người đâu. Đã qua nửa năm rồi mà vẫn chỉ có mình cô còn nhớ đến cái tên dương nghiệt họ Diệp này. Cậu ta chắc sớm đã không biết bỏ mạng ở xó nào rồi ấy chứ. Không thể nào, Diệp Thần anh ấy chỉ là đi Bắc Cảnh có việc thôi, nhất định sẽ trở về. Sao cô ngốc thế? Tần Yên Nhiên, anh ta chỉ là một tên tép diêu, đi Bắc Cảnh thì làm được gì chứ? Cô đó cứ cùng với Tần Tư Tư kia hầu hạ tôi là được. Cô với cái thằng phế vật Diệp Thần đó có gì tốt chứ, đúng không? Đừng động vào tôi. Tôi dù bỏ mạng cũng sẽ không ở cùng loại người như anh. Đồ tiện nhân, phá hỏng bao nhiêu chuyện tốt của tôi. Cô muốn bỏ mạng đúng không? Được thôi, tôi cho cô tọa nguyện. Tần Tư Tư, đồ lòng dạ rắn rết, các người sẽ không có kết cục tốt đẹp đâu. Hai người các người giữ chặt cô ta cho tôi. Chúng ta nhất định phải lấy mạng cô ta. Chờ đã, để con tiện nhân này ký hợp đồng xong rồi bỏ mạng. Không, không ký, không ký. Cô ký cho tôi. Không, tôi nhất định không ký. Không ký. Coi chừng tôi lấy thịt cô từng miếng một cho chó ăn. Dừng tay. Ai động đến Yên Nhiên dù chỉ một chút, tôi diệt cả nhà. Đây không phải là Diệp Thần, cái tên phế vật ở rể này sao? Hai người các người xử lý anh ta cho tôi. Dừng tay. Các người dám bất kính với chiến thần, lấy mạng chúng cho tôi. Phế cậu ta cho tôi. Diệp Thần, xin lỗi, là tôi về muộn rồi. Không sao, em biết mà, anh nhất định sẽ trở về. Chiến thần, có hai người chạy thoát rồi. Hai người này làm toàn chuyện xấu. Nếu cứ để vậy kết thúc, thật là quá hời cho chúng. Không sao, tôi sẽ tìm chúng tính sổ. Hôm nay, xử lý tốt thằng nhãi này cho tôi. Diệp thiếu gia. Không, chiến thần, chuyện này không phải do tôi nghĩ ra. Xin ngài tha cho tôi một mạng đi. Diệp thiếu gia, xin tha cho tôi một mạng đi. Xin tha cho tôi một mạng đi. Xử lý sạch sẽ cậu ta cho tôi. Diệp thiếu gia. Về nhà rồi. Thật tốt quá. Sao thế? Diệp Thần, có phải anh có chuyện gì giấu em không? Mấy người đó là ai? Xem trí nhớ này của tôi này, quên mất không giải thích với em rồi. Mấy người đó đều là Lăng Xương phái tới. Tôi chỉ là tình cờ gặp bọn họ mà thôi. Không đúng, bọn họ đều gọi anh là chiến thần. Lẽ nào anh là Bắc Cảnh chiến thần? Nếu tôi là Bắc Cảnh chiến thần thì còn ở lại Tần gia nhiều năm như vậy sao? Bọn họ chỉ là phối hợp với tôi diễn kịch, hù dọa mấy người đó thôi. Hình như cũng đúng. Đừng nghĩ nhiều như vậy. Tôi trở về không phải là tốt rồi sao? Sao anh về muộn thế? Không phải đã nói là 3 tháng sao? Có phải anh gặp nguy hiểm không? Tôi chỉ là bị một vài sự cố bất ngờ làm chậm trễ. Bên đó tín hiệu không tốt, không có cách nào liên lạc với em. Anh có biết em lo cho anh thế nào không? Xin lỗi mà, là tôi sai. Nên vừa kết thúc công việc, tôi đã về ngay lập tức. Về là tốt rồi. Phải rồi, lần này tôi vì biểu hiện xuất sắc được cấp trên khen thưởng. Tiền đều chuyển vào thẻ rồi. Em cứ thoải mái tiêu đi. Tiền rồi cũng có ngày tiêu hết. Hay là anh đến công ty em làm việc đi, ổn định lại, để khỏi bị người ta chê cười.
Quên nói với em, tôi sớm đã làm việc ở tập đoàn Hãn Hải rồi. Sao anh có thể vào được tập đoàn Hãn Hải? Nghe nói yêu cầu tuyển người của họ rất cao đấy. Hơn nữa trước đây, Lăng tổng còn giúp em. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Em đừng quên lúc trước, tôi có kể với em tôi đã từng cứu Lăng Sương đấy. Hơn nữa, người nắm quyền phía sau tập đoàn Hãn Hải là nhân vật lớn ở Bắc Cảnh. Tôi chính là làm việc dưới trướng của anh ta, nên mới được thơm lây. Vậy anh ở tập đoàn Hãn Hải làm chức vụ gì? Trưởng phòng kinh doanh. Trưởng phòng kinh doanh sao? Nghe có vẻ không tệ. Thật ra cũng giống nhân viên bình thường thôi. Đây chính là kết quả mình muốn. Không sao cả, cũng coi như là có một công việc đàng hoàng rồi. Vậy anh nhất định phải làm việc thật tốt, để cho những người coi thường anh phải hối hận. Tôi sẽ làm vậy. Hơn nữa, còn phải trả lại gấp bội. Để cho Yên Nhiên an tâm, tôi vẫn là phải đến đây, giả vờ đi làm thôi. Đây không phải là phế vật Diệp gia Diệp Thần sao? Một tên cặn bã chuyên ăn bám. Cậu là ai vậy? Đến tôi mà anh cũng không nhận ra sao? Người không quan trọng, không đáng để tôi tốn tâm tư. Anh, thôi đi. Đại thiếu gia đây lòng tốt, không so đo với anh. Hôm nay tôi đến đây là thấy anh đáng thương. Tôi có thể cho anh ở tập đoàn Trần Thị, sắp xếp một công việc quét nhà vệ sinh. Có muốn đi không hả? Không cần cậu phải phí tâm. Tôi đã làm việc ở tập đoàn Hãn Hải rồi. Nói cái gì mà nói khoác lác vậy? Dựa vào anh mà cũng có thể vào tập đoàn Hãn Hải sao? Một nhân viên bình thường nhất ở đây đều là tốt nghiệp thạc sĩ. Một tên nhãi danh như anh, ngay cả sách cũng chưa từng đọc qua. E rằng ngay cả cổng lớn cũng không vào được đâu nhỉ. Bảo vệ, mau chóng qua đây, đem người này đuổi đi. Đứng ở đây chướng mắt quá. Chào trưởng phòng Diệp. Cái gì mà trưởng phòng? Anh ta sao? Giới thiệu lại một chút. Tôi đây là trưởng phòng kinh doanh của tập đoàn Hãn Hải, Diệp Thần. Trưởng phòng kinh doanh chẳng phải chỉ là một thằng chạy vặt thôi sao? Có gì ghê gớm chứ? Thì sao chứ? Có những người liều cái mạng đều muốn vào tập đoàn Hãn Hải, còn không phải là bị chặn lại ở ngoài cửa sao? Anh, tiên sinh, nơi này là tập đoàn Hãn Hải. Người không phận sự không được vào trong. Cái gì mà người không phận sự? Nhìn cho rõ. Tôi là đại thiếu gia Trần gia Trần Sách. Tiên sinh, xin anh lập tức rời đi. Diệp tổng, sao hôm nay ngài lại đột nhiên đến đây? Chẳng phải tôi đang treo cái danh ở tập đoàn Hãn Hải sao? Cũng phải đến thị sát một chút chứ. Diệp tổng, ngài nói đùa rồi. Đúng rồi, vụ Yên Nhiên bị bắt cóc, điều tra thế nào rồi? Tôi đang định tìm ngài báo cáo việc này. Vụ bắt cóc này là do Tần gia liên hợp với Thẩm gia gây ra. Tần Tư Tư bọn họ muốn cướp đoạt hạng mục hợp tác của công ty Tần tiểu thư với tập đoàn Hãn Hải, nhưng bây giờ kế hoạch đã thất bại. Tần gia đã tìm được Trần gia làm chỗ dựa. Thẩm gia này không đáng lo ngại, chỉ là Trần gia này. Tiên sinh, nơi này là tập đoàn Hãn Hải. Người không phận sự không được vào trong. Cái gì mà người không phận sự? Nhìn cho rõ. Tôi là đại thiếu gia Trần gia Trần Sách. Đã đâm đầu vào họng súng rồi thì đừng trách tôi không khách khí với cậu ta. Hơn nữa, cũng đã đến lúc để tứ đại gia tộc phải trả một cái giá nào đó rồi. Tần tổng, các đối tác đã chốt trước đó, không biết vì sao đột nhiên đều đổi ý. Cái gì? Hiện tại chúng ta đã đầu tư một lượng lớn vốn vào đó, nhưng mãi vẫn không vận hành được. Công việc của công ty đã rơi vào bế tắc. Rốt cuộc là chuyện gì? Tôi đã hỏi mấy đối tác, họ đều không chịu nói rõ nguyên nhân. Nhưng theo tôi điều tra, trước khi hủy hợp đồng, họ đều đã tiếp xúc với tập đoàn Trần Thị. Có Trần gia sai khiến thì ra là do nhà Trần chỉ thị. Công ty của chúng ta đã đắc tội với Trần gia khi nào vậy? Chắc là không có. Chuyện này giao cho tôi xử lý. Chuyện này phải nhanh chóng báo cho Diệp Thần. Không được, mình không thể cứ gây thêm phiền phức cho anh ấy mãi. Lần này mình phải tự mình giải quyết. Hai vị ông chủ, nếu các người nghe lời hủy bỏ hợp tác với Tần Yên Nhiên,
thì tập đoàn Trần Thị chúng tôi tuyệt đối sẽ không bạc đãi các người. Cảm ơn Trần thiếu gia. Hợp đồng các người đã ký rồi, bây giờ trở mặt. Còn có chút đạo đức kinh doanh cơ bản nào không? Còn anh nữa, cậy thế hiếp người, có gì ghê gớm chứ? Cô chính là Tần Yên Nhiên, quả nhiên là một mỹ nhân. Anh muốn làm gì? Theo cái tên phế vật Diệp Thần kia, có ích lợi gì? Hay là dựa vào tôi đi. Nên biết rằng Trần gia sau này đều sẽ là của tôi. Thứ tôi để ý không phải thân thế của Diệp Thần. Hơn nữa, The film was xin anh đừng phỉ báng anh ấy. and narrated by M Media. Anh muốn làm gì? Đến rồi còn muốn đi? Nếu uống với bổn thiếu gia vài ly, mấy nghiệp vụ của công ty cô tôi có thể. Trần Sách, sao anh lại vô sỉ như vậy? Buông cô ấy ra. Diệp Thần, anh điên rồi. Bây giờ tôi cho các người một lựa chọn, là đứng về phía Trần gia, hay là tiếp tục hợp tác với công ty của Yên Nhiên. Trần gia chính là một trong tứ đại gia tộc của Giao Thành, còn Tần Yên Nhiên, công ty nhỏ mới thành lập kia, sao có thể so sánh được? Đúng vậy, Diệp Thần, thứ phế vật như cậu cũng dám đắc tội Trần thiếu gia. Tôi khuyên cậu nên ngoan ngoãn quỳ xuống, dập đầu xin lỗi Trần thiếu gia. May ra cậu ấy còn tha cho cậu một mạng. Hy vọng các người đừng hối hận. Alo, tập đoàn Trần Thị đột nhiên bị niêm phong. Họ nói chúng ta có dính đến chuyển nhượng tài sản, các vấn đề như bán phá giá, tiền vốn cũng đã bị đóng băng hết rồi. Hơn nữa các ngân hàng lớn đồng thời bắt đầu truy thu các khoản vay. Cái gì? Ý gì đây? Tập đoàn Trần Thị e rằng sắp phá sản rồi. Tần tiểu thư, chúng tôi nguyện ý tiếp tục hợp tác. Cô xem, khi nào thì hợp đồng có thể ký lại được? Muộn rồi. Lúc nãy tôi đã cho các người cơ hội rồi. Bây giờ kết cục của Trần gia chính là kết cục của các người. Vừa nãy là chuyện gì vậy? Trần gia lợi hại như vậy, sao đột nhiên lại phá sản vậy? Tôi cũng là từ tập đoàn Hãn Hải mà có được tin tức. Trần gia trên danh nghĩa là đang hợp tác với Hãn Hải, nhưng sau lưng lại có không ít thủ đoạn hèn hạ. Hãn Hải sớm đã định sau khi thu thập xong chứng cứ sẽ trực tiếp tố cáo. Không ngờ đúng lúc em cũng đang gặp chuyện. Thật sao? Đương nhiên rồi. Diệp Thần, kể từ sau khi gặp được anh, vận may của em thật sự càng ngày càng tốt hơn. Thẩm gia không được thì thôi đi, ngay cả Trần gia mà con vất vả bám víu cũng nói sụp là sụp luôn. Vậy những nỗ lực trước đây của con chẳng phải đều đổ sông đổ biển hết rồi sao? Xem ra người ngoài vẫn là không đáng tin. Muốn Tần gia lớn mạnh, vẫn phải gọi Tần Yên Nhiên về. Sao có thể được? Yên tâm đi, chỉ là lợi dụng nó thôi. Đợi đến khi Tần gia khấm khá lên, sẽ đuổi nó ra ngoài. Tần gia sớm muộn gì cũng là của một mình con thôi. Con biết ngay là mẹ thương con nhất mà. Được, con biết rồi. Bọn họ muốn em về Tần gia. Vậy em nghĩ thế nào? Trước khi lâm chung, mẹ đã đưa em về Tần gia. Ngoài việc để em có thể sống tốt, chắc cũng muốn em trở về Tần thị. Vậy ra em vẫn muốn quay về. Dù họ đã đối xử với em như vậy, dù sao em cũng mang họ Tần. Thật sự không đành lòng nhìn họ trở thành như bây giờ. Giúp được thì cứ giúp thôi. Chỉ cần em cho là đúng, cứ việc làm. Vẫn còn có tôi mà. Diệp Thần, cảm ơn anh. Nhưng mà em cứ thế trực tiếp quay về, chẳng phải quá hời cho bọn họ sao? Vậy anh thấy em nên làm thế nào? Bắt họ dùng 30% cổ phần của tập đoàn Tần Thị để đổi lấy. %30%. Tần Yên Nhiên, cô ta điên rồi. Con thấy nhất định là do tên phế vật Diệp Thần đó bày ra chủ ý. Phế vật vẫn là phế vật. Anh ta sống không tốt, cũng muốn chúng ta sống không tốt. Được rồi, chẳng qua cũng chỉ là kế tạm thời thôi.
Vậy số cổ phần này cho đi rồi, có đòi lại được không? Sao lại không được? Chỉ dựa vào hai đứa nó muốn đấu với chúng ta. Nhắc nhở các người một chút, bây giờ khác xưa rồi. Chuyện lần trước các người bắt cóc Yên Nhiên, tôi còn chưa tính sổ. Lần này là Tần gia các người cầu xin Yên Nhiên trở về. Nếu còn ở đây, giở cái bộ mặt hống hách này ra, tôi nghĩ bữa cơm này không ăn cũng được. Đừng khách sáo như vậy, chúng ta đều là người một nhà. Nào, vào trong ngồi. Lần này trở về, tôi còn có một chuyện muốn tuyên bố. Tôi đã quyết định ở bên Diệp Thần. Không được, cậu ta chỉ là một kẻ con rể ở rể, bị Tần gia chúng ta đuổi đi. Nếu còn quay về Tần gia chúng ta, chẳng phải là đang tát vào mặt chúng ta sao? Hơn nữa Yên Nhiên, cậu ta chính là dương nhiệt của Diệp gia đó. Đúng vậy, anh ta đã đắc tội với tứ đại gia tộc. Nếu liên lụy đến Tần gia, ai chịu trách nhiệm? Chỉ là tứ đại gia tộc thôi mà. Sớm muộn gì bọn họ cũng phải trả giá cho những sai lầm trong quá khứ. Anh chỉ là một thằng ở rể, sao dám ăn nói ngông cuồng như vậy? Không tin sao? Vậy thì cứ chờ xem. Đến lúc đó đừng có quỳ xuống cầu xin Yên Nhiên. Nằm mơ giữa ban ngày, anh làm cái thứ hạ đẳng này bao nhiêu năm rồi mà vẫn không có chút nhãn lực nào, chỉ biết nói khoác lác. Mẹ, sáng nay mẹ xem tin tức chưa? Trần gia bị niêm phong rồi. Nghe nói là có liên quan đến thế lực ngầm ở Giao Thành, còn liên quan đến một loạt vụ án phạm pháp. Bây giờ cả nhà Trần gia đều bị bắt vào tù rồi. Trần Sách trốn rồi, nhưng mà bị bắt chỉ là chuyện sớm muộn thôi. Xem ra lần này Trần gia thật sự xong rồi. Con còn nhớ hôm qua Diệp Thần nói gì không? Mẹ sẽ không thật sự tin lời anh ta chứ? Vạn sự vẫn là cẩn thận thì hơn. Con mau đi điều tra một chút, thằng nhãi đó rốt cuộc đang làm cái gì. Vâng. Đậu Phộng, ngày thường xưng huynh gọi đệ với mình, hễ có chuyện gì là chạy còn nhanh hơn ai hết. Ai vậy? Thật không có mắt. Không ngờ cậu lại sa sút đến mức này, vẫn là không sửa được cái tính thiếu ra sao? Muốn bỏ mạng phải không? Anh rốt cuộc là ai? Nói Trần gia vẫn luôn liên hệ với ai ở đế đô? Tôi không biết. Tôi nói, tôi chỉ biết là một đại gia tộc nào đó ở đế đô. Bà chủ Lăng, tôi là Trần Sách đây. Trước đây tôi còn hợp tác với tập đoàn của các người, mau giúp tôi với. Cầm miệng. Diệp soái, chuyện của Thẩm gia đã xử lý ổn thỏa. Diệp soái, anh rốt cuộc là ai? Tôi chính là cái người mà các người ngày đêm mong nhớ. Diệp gia Dương Nghiệt, cậu ta giao cho cô đó, dám đắc tội Diệp soái. Ngày tàn của cậu đến rồi. Lên. Diệp Thần, tôi định nói với Yên Nhiên một tiếng về chuyện phân chia cổ phần Tần gia, nhưng cô ấy hiện tại đang bận, nhất thời không trả lời được, cho nên chỉ có thể tìm cậu để bàn bạc thay. Vậy thì đợi 2 ngày nữa rồi nói với cô ấy cũng không muộn. Đừng mà, chuyện này sớm quyết định thì hơn. Yên Nhiên chẳng phải cũng có thể sớm an tâm sao? Hơn nữa, hai người đã ở bên nhau rồi, ai đến cũng như nhau thôi. Vậy lát nữa bà gửi địa chỉ và điện thoại cho tôi đến ngay đây.
The film was translated and narrated by M Media. Diệp Thần, anh đến rồi. Sao cô lại ở đây? Tôi là đại diện Tần gia, đến để bàn về việc phân chia cổ phần tập đoàn Tần Thị. Nghe nói hiện tại anh đang làm việc ở tập đoàn Hãn Hải. Giỏi thật đấy. Tôi biết ngay mà, lúc đầu tôi đã không nhìn lầm người. Bây giờ nghĩ lại, 3 năm chúng ta kết hôn vẫn là rất tốt đúng không? Tần Yên Nhiên kia có gì tốt chứ? Chẳng phải cũng chỉ là một đứa con riêng thôi sao? Chi bằng anh chọn tôi đi. Hai chúng ta vẫn giống như trước đây, hòa thuận vui vẻ, không phải tốt hơn sao? Cô không từ thủ đoạn thì thôi đi, vậy mà còn vô liêm sỉ như vậy. Anh, cô vĩnh viễn cũng không sánh bằng một sợi tóc của cô ấy. Dựa vào đâu mà anh nói tôi như vậy? Tôi chính là thiên kim tiểu thư cao quý của Tần gia. Tần Yên Nhiên, cô ta không là gì cả. Cô ta đáng lẽ phải sống trong bóng tối, cả đời không thấy ánh mặt trời, không thể gặp ai. Tôi nể mặt cô là em gái Yên Nhiên nên mới không động thủ với cô. Nếu còn lần sau để tôi nghe thêm từ miệng cô nửa câu chê bai Yên Nhiên nữa, tôi sẽ khiến cô vĩnh viễn không thể mở miệng. Xin lỗi. Tôi hy vọng cô nhớ kỹ, không có Yên Nhiên, Tần gia các người chẳng là gì cả. Tần gia tham lam hơn tôi tưởng tượng. Yên Nhiên sớm muộn gì cũng bị bọn họ ức hiếp. Vậy phải làm sao? Phải đem toàn bộ cổ phần của Tần gia đưa vào tay Yên Nhiên. Chuyện này e là không dễ. Tuy rằng Tần Tư Tư là một kẻ ngốc, nhưng Tần phu nhân luôn rất cẩn trọng. Cẩn trọng chỉ là vì lợi ích chưa đủ mà thôi. Cô cứ làm theo lời tôi nói. Nghe nói chưa, tập đoàn Tần Thị có tin từ nội bộ tập đoàn Hãn Hải truyền ra bọn họ sắp đầu tư một hạng mục ngành nghề mới, sắp bắt đầu chiêu mộ đối tác hợp tác rồi. Tập đoàn Hãn Hải ở Giao Thành 3 năm sớm đã cường đại đến mức không còn bất kỳ đối thủ nào. Nếu Tần Thị chúng ta có thể lên được con thuyền lớn này, vậy thì đúng là nhặt được món hời lớn rồi. Cơ hội này Tần gia tuyệt đối không thể bỏ lỡ. Phải nhanh chóng báo cho mẹ mới được. Diệp Thần, cậu là người của tập đoàn Hãn Hải, có thể tạo điều kiện cho Tần gia một chút được không? Chẳng hạn như chiếm một suất. Cái này không hay lắm đâu. Nếu cậu cưới Yên Nhiên, chúng ta chính là người một nhà. Người một nhà sao có thể nói hai lời chứ? Nhưng mà đầu tư vào dự án mới đều có rủi ro. Bà làm vậy có phải là quá mạo hiểm rồi không? Rõ ràng là đang đối phó với mình mà. Không sao, Tần gia nguyện ý đánh cược một phen. Nhưng đối tác của tập đoàn Hãn Hải trước nay đều là các doanh nghiệp lớn. Với tình hình của Tần gia chúng ta, số vốn đầu tư có thể đưa ra có hạn. Có lẽ tập đoàn Hãn Hải còn chẳng thèm để mắt đến. Thật sự không còn cách nào khác sao? Nếu bà bằng lòng thế chấp 70% cổ phần Tần Thị, có lẽ vẫn còn cơ hội. Nhưng lấy gia nghiệp của Tần gia ra đánh cược vẫn là quá mạo hiểm. Hay là thôi đi, không được. 70 thì 70, cậu quyết định là được. Một tuần sau, bà Tần, sao bà lại ở đây? Mấy ngày nay cậu đi đâu vậy? Tôi tìm cậu khắp nơi, sao cũng không thấy cậu đâu cả. Có chuyện gì sao? Đã qua một tuần rồi đó. Số cổ phần đầu tư đó thế nào rồi? Bà còn chưa biết sao? Tập đoàn Hãn Hải lần đầu tư này thất bại rồi. Sao lại thế này? Lần này tập đoàn Hãn Hải cũng tổn thất rất lớn đó, lỗ gần ngàn vạn đó. Vậy cổ phần của Tần gia chúng ta đã không còn một xu nào rồi. Đầu tư là như vậy, có lời thì có lỗ. Sao lại như vậy? Tôi hiểu rồi, tất cả đều là âm mưu của cậu. Ngay từ đầu cậu đã muốn làm sụp đổ Tần gia chúng tôi, đúng không? Bà tưởng Tần gia vẫn là Tần gia như trước đây sao? Khi 70% cổ phần này bị ném ra, bà sẽ không còn là Tần phu nhân cao cao tại thượng nữa. Diệp Thần, tôi sẽ không dễ dàng bỏ qua cho cậu đâu. Cho em này. Đây là cái gì? Giấy chuyển nhượng 70% cổ phần của tập đoàn Tần Thị.
Anh đã làm thế nào vậy? Đây là do Tần gia chủ động cho anh. Tần gia càng ngày càng không bằng trước kia, sớm muộn gì cũng sẽ suy tàn. Bọn họ có lẽ cảm thấy giao tập đoàn Tần thị cho anh có thể khởi tử hồi sinh, không biết chừng còn có thể phát triển thành gia tộc giàu nhất Giao Thành. Nói bậy bạ gì đó, đâu có dễ dàng như vậy. Chỉ cần em muốn thì không gì là không thể. Giới thiệu một chút, đây là bạn trai tôi, Tằng Nghĩa. Anh ấy là tân giám đốc thương mại của tập đoàn Hãn Hải. Đồng thời, anh ấy là người của Tằng gia, một trong tứ đại gia tộc. Tằng Nghĩa, giám đốc thương mại tập đoàn Hãn Hải. Thằng nhãi, nghe nói cậu ở tập đoàn Hãn Hải làm cái gì đó, trưởng phòng kinh doanh, liên quan gì đến anh? Tốt nhất là cậu nên khiêm tốn một chút. Ở công ty, đến xách giày cho tôi cũng không xứng. Tập đoàn Hãn Hải từ khi nào mà tiêu chuẩn tuyển người lại thấp như vậy? Ngay cả loại rác rưởi như anh cũng nhận. Mạnh miệng nhỉ. Bây giờ tôi chỉ cần một câu nói là có thể khiến tập đoàn Hãn Hải đuổi cổ cậu. Thật sao? Nếu cậu sợ rồi thì quỳ xuống đất, bò 2 vòng, rồi sủa tiếng chó xem sao. Biết đâu tôi sẽ tha cho cậu. Được thôi. Chỉ dựa vào anh mà cũng xứng sao? Diệp Thần anh điên rồi, buông anh ấy ra. Cậu có biết ba tôi là ai không? Ông ấy là gia chủ Tằng gia, một trong tứ đại gia tộc đấy. Tứ đại gia tộc? Tôi cứ đánh tứ đại gia tộc đấy. Cậu có ý gì? Sao cậu không nói gì? Cậu sợ rồi đúng không? Cậu sợ rồi thì mau thả tôi ra. Thả anh ra cũng được. Chỉ cần bây giờ anh quỳ xuống đất, sủa vài tiếng chó, tôi sẽ tha cho anh. Cậu đừng hòng. Tôi làm. Go. Không nghe thấy gì cả. Go. Không tệ, xem ra anh vẫn rất có tố chất làm chó đấy. Yên nhiên, chúng ta đi. Diệp Thần, cậu hay lắm. Đến tôi cậu cũng dám động vào. Cứ chờ đấy mà xem. Bây giờ tôi sẽ gọi điện thoại bảo tập đoàn Hãn Hải đuổi việc cậu. Hạ tổng. Alo. Hạ tổng, Tằng Nghĩa. Cái loại không có mắt như cậu cũng dám đi gây chuyện. Lúc đầu ba cậu nhét cậu vào đây, đáng lẽ tôi không nên đồng ý mới phải. Bây giờ cậu còn muốn liên lụy đến tôi nữa hả? Cậu bị đuổi việc rồi. Cút. Tập đoàn Hãn Hải và Tằng gia các người toàn bộ hợp tác cũng hủy bỏ. Chuyện này là sao vậy? Alo. Alo, Hạ tổng. Giám đốc Tằng. Vậy phải làm sao đây? Đều tại cái đồ sao chổi như cô. Hại tôi mất việc rồi. Cút mau. Còn nữa, chuyện hợp tác giữa các người và thân gia, sau này đừng hòng nghĩ tới. Ngồi đi. Chuyện Tằng gia và thân gia điều tra thế nào rồi? Bẩm Diệp soái, đã điều tra rõ ràng rồi. Đều là làm những chuyện liên quan đến hoạt động mờ ám. Nếu như anh muốn xử lý bọn họ, vậy tôi sẽ phải chuẩn bị một chút. Làm tốt lắm. Dựa theo những gì chúng ta đang nắm giữ, để thanh lý hai nhà này cần bao lâu? 1 ngày là đủ. Tốt. Vậy chuyện này giao cho cô làm đấy. Vâng, tôi đi về chuẩn bị ngay đây. Ngày hôm sau, anh xem tin tức sáng nay chưa? Sao? Đã xảy ra chuyện gì vậy? Chỉ trong ngày hôm qua thôi, 2 nhà thân Tằng đều lụi bại rồi. 2 vị gia chủ thì bị tống vào tù,
Bây giờ trong ngoài nhà họ đều là một mớ hỗn độn. Cổ phiếu của tập đoàn cũng rớt giá thảm hại. E là khó mà xoay người được. Sao anh có vẻ không ngạc nhiên chút nào vậy? Chuyện này có phải là có liên quan đến anh không? Sao có thể chứ? Vậy tại sao anh vừa mới kết oán với Tằng gia, hôm nay Tằng gia đã lụi bại rồi, còn có cả vụ trước đây nữa? Anh cũng giống như đã sớm liệu trước được vậy. Anh thân cô thế cô, chức vị cao nhất cũng chỉ là một trưởng phòng kinh doanh thôi. Anh làm gì có bản lĩnh thần thông quảng đại như em nói chứ? Tất cả những chuyện này chỉ là một sự trùng hợp ngẫu nhiên thôi. Công ty bận rộn như vậy rồi, em đừng suy nghĩ nhiều như vậy nữa. Thế nào rồi? Điều tra được gì chưa? Hai nhà bị diệt gọn, đến một chút manh mối cũng không có. Có khi nào thật sự chỉ là ngoài ý muốn không? Không thể nào. Ở Giao Thành này còn ai có bản lĩnh lớn đến như vậy chứ? Chẳng lẽ thật sự là cái tên phế vật Diệp gia kia sao? Diệp Thần, nếu thật sự là cậu ta, vậy anh định làm gì? Lần trước cậu ta đã phá hỏng công việc của tôi, lần này tuyệt đối không thể ngồi chờ bỏ mạng được. Nhất định phải ra tay trước mới được. Tôi không tin. Dựa vào cơ nghiệp mấy trăm năm của Tằng gia chúng ta ở Giao Thành này, đến một tên phế vật Diệp Thần cũng không đối phó được. Bây giờ cứ làm theo lời tôi nói đi. Yên Nhiên, vài ngày nữa là sinh nhật em đúng không? 3 ngày nữa, em muốn gì nào anh đều có thể cho em. Không muốn gì cả, chỉ cần anh ở bên em là được. Em đó, từ nhỏ đến lớn chịu quá nhiều uất ức rồi. Bây giờ anh đã trở về rồi. Anh muốn khiến em làm người phụ nữ hạnh phúc nhất. Anh muốn nói cho toàn bộ Giao Thành biết em là vợ của Diệp Thần anh. Toàn bộ Giao Thành đều biết. Em không thèm đâu. Em chỉ muốn ở bên anh thật tốt thôi. Chúng ta sẽ mãi mãi ở bên nhau. Việc chuẩn bị tiệc sinh nhật cứ để anh lo. Em tin anh. Tằng Nghĩa, ý gì đây? Tại sao lại bắt cậu? Chẳng lẽ cậu không rõ sao? Sao hả? Mới thế này đã không nhịn được rồi. Tôi còn chưa tìm anh, anh ngược lại đã vội đến bỏ mạng rồi. Bỏ mạng đến nơi rồi còn mạnh miệng. Tôi không vô dụng giống như mấy đại gia tộc khác. Hôm nay nhất định phải khiến cậu trả giá. Anh cũng có chút thú vị đấy. Nhưng mà vậy thì sao chứ? Hôm nay cậu tuyệt đối không thể sống sót rời khỏi đây. Cậu cười cái gì? Đây là nơi tôi đã chọn lựa kỹ càng. Ngay cả người của cục thanh tra cũng không tìm thấy. Tôi đảm bảo sẽ khiến cậu bỏ mạng không ai hay biết, vĩnh viễn biến mất. Chỗ này đúng là không tệ, vừa hay cho anh xuống mồ. Cậu, người đâu? Mau lên. Người đâu? Thằng nhãi, tôi biết cậu từng là lính ở Bắc Cảnh. Đây đều là những cao thủ hàng đầu ở trong nước mà tôi đặc biệt tìm cho cậu đấy. Hôm nay nhất định không để cậu trốn thoát đâu. Vậy thì cứ thử xem. Lên cho tôi. Lăng tổng, lại làm phiền cô rồi. Không sao, chỉ là chuyện nhỏ thôi. Lăng tổng, chẳng phải cô nói đây là tiệc sinh nhật mà Diệp Thần chuẩn bị cho tôi sao? Vậy tại sao anh ấy không đến đón tôi? Diệp tiên sinh, anh ấy còn có chút việc phải giải quyết. Nhưng vừa nãy tôi gọi điện thoại cũng không ai nghe máy. Có khi nào xảy ra chuyện gì không? Cô yên tâm, ở toàn bộ Giao Thành này không ai có thể làm gì được Diệp tiên sinh đâu. Cô, ý của cô là gì? Thôi được rồi, vào trước đi, mọi người đều đang đợi cô đấy. Diệp tiên sinh nhất định sẽ đến đúng giờ thôi. Xin chào, số máy quý khách vừa gọi tạm thời không liên lạc được. Vẫn không liên lạc được. Đã muộn thế này rồi. Đây là lễ phục mà Diệp tiên sinh đặc biệt chuẩn bị cho cô đấy. Mau mặc vào đi. Diệp Thần chỉ là một trưởng phòng kinh doanh nhỏ bé của tập đoàn Hãn Hải, sao có thể để một tổng giám đốc như cô phải bận trước bận sau thế này chứ? Tần tiểu thư, cô đừng hiểu lầm. Tôi và Diệp tiên sinh chỉ là quan hệ cấp trên và cấp dưới bình thường. Chỉ là cụ thể thì phải đợi anh ấy về mới có thể nói cho cô biết được. Xin cậu tha cho tôi đi.
Tôi hỏi anh, chuyện 10 năm trước, rốt cuộc các người là do ai sai khiến? Là Diệp gia ở Đế Đô. Nhà mình chính là một nhánh của Diệp gia ở Đế Đô. Nhưng sau khi chuyển đến Giao Thành nhiều năm trước, đã rất lâu không liên lạc với người trong tộc rồi. Tại sao lại? Bọn họ tại sao lại làm như vậy? Tôi cũng chỉ là vô tình nghe được. Nghe nói gia chủ Diệp gia ở Đế Đô, Diệp Thịnh, đã tìm người xem bói, tính ra được rằng bàng hệ của Diệp gia sẽ xuất hiện một người có thể tiêu diệt trực hệ của Diệp gia. Bọn họ liền dựa theo manh mối lên đường tìm đến Giao Thành, sau đó mua chuộc chúng tôi ra tay, muốn diệt trừ hậu họa. Chỉ vì lời nói vớ vẩn của một thầy bói mà hại cả Diệp gia tôi, bỏ mạng trên dưới 23 người. Nếu Diệp Thịnh ông ta tin vào thiên mạnh như thế, vậy thì hãy để cái thiên mạnh là tôi đây, khiến cho Diệp gia ở Đế Đô phải ứng kiếp đi. Diệp công tử, cậu xem, những gì cậu muốn biết tôi đều đã nói cho cậu biết rồi. Có thể tha cho tôi một mạng không? Tha cho anh một mạng sao? Vậy lúc trước cả Diệp gia nhiều mạng người như vậy, anh có từng tha cho họ chưa? Oan có đầu, nợ có chủ. Người nhà của anh không biết chuyện, tôi sẽ không động đến. Nhưng anh tham gia vào chuyện này, tôi tuyệt đối không tha. Đừng mà. The film was translated and narrated by M Media. Con thấy cô ta chỉ là đang làm bộ làm tịch thôi. Mấy người này còn không biết là đã bị lừa đến đây như thế nào nữa. Ngay cả phòng bao này có lẽ đều là Tần Yên Nhiên dùng thủ đoạn đê tiện gì đó để có được thôi. Nếu đúng là như vậy, bọn họ còn chủ động mời chúng ta đến đây, chẳng phải là tự rước lấy phiền phức sao? Ai mà biết được bọn họ đang nghĩ gì chứ. Nhưng muốn lừa con, không có cửa đâu. Còn lát nữa tìm một cơ hội, trước mặt mọi người vạch trần bộ mặt giả tạo của cô ta. Sao có thể? Váy đẹp quá đi, trông có vẻ đắt tiền lắm, chắc phải cả 100 vạn nhỉ. Chẳng lẽ đây chính là bộ váy chỉ được trưng bày ở triển lãm tại M Quốc Kinh Hồng Vũ sao? Chiếc váy này không cho ai mượn cả. Không ngờ lại được Tần Yên Nhiên mặc lên người. Giả đó, chiếc váy này chắc chắn là giả. Mọi người còn chưa biết cô ta là ai đâu nhỉ? Cô ta chính là con riêng của Tần gia đó, Tần Yên Nhiên. Bạn trai của cô ta chính là tên phế vật nổi tiếng ở Giao Thành, Diệp Thần. Từ từ, nhỏ tiếng thôi, mẹ thấy có gì đó không đúng. Sợ gì chứ? Hai người bọn họ cộng lại 1 tháng lương còn chưa biết có được 5.000 không? Sao có thể mua nổi Kinh Hồng Vũ? Vậy nên cái váy này chắc chắn là giả rồi. Chắc chắn là giả. Tần Tư Tư, tôi nể cô cũng là người Tần gia nên mới mời cô đến đây, đừng có được voi đòi tiên. Xin lỗi, anh đến muộn rồi. Không sao, vừa kịp lúc. Diệp Thần, anh đừng có mà làm bộ làm tịch ở đây. Anh không nhìn lại anh xem, cả người toàn mùi nghèo rớt mồng tơi. Lại như anh cũng xứng đến những nơi thế này. Tổ chức sinh nhật cho con tiện nhân kia. Tần Tư Tư, cô ăn nói cho cẩn thận vào. Hôm nay tôi mời mọi người đến đây là muốn để mọi người cùng nhau chúc mừng sinh nhật Tần tiểu thư. Đồng thời còn có một chuyện quan trọng muốn tuyên bố. Kể từ hôm nay tôi sẽ rút khỏi tập đoàn Hãn Hải. Vị trí tổng giám đốc tại tập đoàn Hãn Hải sẽ do Diệp Thần tiên sinh đây nắm quyền lại như ban đầu. Nắm quyền lại? Ý gì? Tổng giám đốc của tập đoàn Hãn Hải vốn dĩ là Diệp Thần sao? Đùa sao? Lăng Sương, sao cô ta lại ở đây? Từ từ, cô ta nói vậy là có ý gì? Không thể nào. Một thằng phế vật như anh ta dựa vào cái gì mà có thể tiếp quản chức vị tổng giám đốc tập đoàn Hãn Hải? Không sai, chính là cái thằng phế vật này. Còn hại tôi mất bao nhiêu cổ phần? Mất cái gì? Cổ phần? Không, không có gì. Mẹ nói rõ đi, có phải mẹ bị thằng phế vật này lừa rồi đúng không? Không có gì. Những việc cậu ta làm tôi nhất định phải trả lại gấp bội. Hai người các người nếu còn dám ăn nói sắc sược
tôi sẽ khiến cho hai người hôm nay không bước ra khỏi được cái cửa này. Tứ đại gia tộc bây giờ đã bị tiêu diệt toàn bộ, cũng coi như là tự làm tự chịu. Bây giờ tôi tuyên bố, từ nay về sau ở Giao Thành, Tần gia chính là gia tộc đứng đầu. Mà người nắm quyền mới của Tần gia chính là Tần tiểu thư Tần Yên Nhiên. Tôi mới là đại tiểu thư Tần gia. Tần Yên Nhiên cô ta không là gì cả. Cô ta dựa vào cái gì? Yên Nhiên có 100% cổ phần của tập đoàn Tần Thị. Vậy còn cô có gì? Diệp Thần, anh đừng tưởng rằng anh leo lên được Lang tổng là có thể nhúng tay vào chuyện ở đây. Chuyện của Tần gia chúng tôi còn chưa đến lượt anh làm chủ đâu. Huống chi 100%. Sao có thể chứ? Anh đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Lăng Sương, có những người vẫn chưa hết hy vọng. Vậy thì hãy để cho bọn họ nhìn rõ ràng ai mới là người có tiếng nói ở Tần gia bây giờ. Mở to mắt ra mà nhìn cho rõ đi. Hợp đồng chuyển nhượng cổ phần. Không thể nào. Chuyện này tuyệt đối không thể nào. Các người hợp tác lại để lừa tôi. Có thật không? Cô hỏi mẹ cô đi, rồi sẽ biết. Từ từ. Mẹ vẫn luôn không dám nói cho con biết. Không tin. Đều là giả. Tần Yên Nhiên, tất cả mọi chuyện đều do cô gây ra. Đều tại cô. Tần Tư Tư, nếu cô muốn phát điên thì đừng ở đây. Tôi không chịu nổi sự xấu hổ này đâu. Tư Tư. Yên Nhiên, Tư Tư đã như vậy rồi, sau này phải làm sao đây? Cô không nể mặt Tăng thì cũng nể mặt Phật đi. Trả lại một ít cổ phần cho chúng tôi đi mà. Lúc trước tôi ở Tần gia chịu bao nhiêu uất ức, sao chưa từng thấy bà? Cầu xin giúp tôi một câu nào. Yên Nhiên, cô không thể nói như vậy được. Tần gia nuôi cô ăn, nuôi cô uống đều cần dùng tiền đấy. Tiền của Tần gia tôi sớm đã trả lại cho bà rồi. Nếu bà còn dây dưa nữa, đừng trách tôi trở mặt. Cô, đồ bất hiếu. Lần trước, chuyện các người bắt cóc Yên Nhiên, tôi còn chưa tính sổ với các người. Số cổ phần này coi như là một chút tiền lãi. Diệp Thần, cậu dám? Tôi có gì mà không dám. Tôi nói cho bà biết, tôi sẽ không để các người giống như Thẩm Kính bỏ mạng một cách thống khoái như vậy đâu. Các người nợ Yên Nhiên, tôi sẽ khiến các người từng chút một trả lại. Cậu chờ đó cho tôi. Lừa tôi. Các người đều đang lừa tôi. Chỉ có thể là của tôi. Chỉ có thể là của một mình Tần Tư Tư tôi. Tư Tư, về nhà. Có thể trả lại Tần Thị cho tôi được không? Tần Thị chỉ có thể là của tôi. Có một số việc anh không thể nói với em quá nhiều. Anh chỉ có thể nói cho em biết, vốn để thành lập tập đoàn Hãn Hải đều là lúc anh ở Bắc Cảnh đánh trận kiếm được. Bắc Cảnh nơi đó nguy hiểm vô cùng. Anh có thể sống sót đã là may mắn rồi. Sao còn có thể kiếm được nhiều tiền như vậy? Chẳng phải người xưa có câu phú quý hiểm trung cầu. Số tiền này sẽ không phải là có nguồn gốc bất chính đấy chứ? Anh đảm bảo số tiền ở đây đều là trong sạch. Vậy tại sao lúc trước anh lại giấu em? Bởi vì anh muốn giúp em. Nhưng anh biết em chắc chắn sẽ không chấp nhận đâu, cho nên chỉ có thể lặng lẽ ở bên cạnh em. Bây giờ công ty của em đã ổn định rồi, anh mới dám thật lòng với em mọi chuyện. Cho nên em vẫn còn giận anh sao? Em không trách anh. Từ trước đến nay đều là anh vì em suy nghĩ, luôn âm thầm giúp đỡ em, còn không để em có gánh nặng tâm lý. Em đều hiểu, cũng rất cảm kích anh. Yên Nhiên, gần đây anh còn phải đến Đế Đô để làm một việc rất quan trọng. Em có thể chờ anh thêm một thời gian nữa, được không? Em đã chờ anh đủ lâu rồi. Lần này dù anh đi đâu, em cũng sẽ đi theo anh. Được. Đây là căn nhà mới mà anh nhờ bạn mua. Trong khoảng thời gian này, chúng ta cứ ở tạm đây nhé. Anh vung tay lớn như vậy. Vậy trước đây cần gì? Cứ ở mãi trong căn nhà nhỏ của em, chỉ để mỗi ngày đều có thể gặp em.
Ngày mai anh phải đi gặp một người trước. Em cứ ở nhà chăm sóc bản thân cho tốt. Em biết rồi. Em đâu phải là con nít 3 tuổi. Anh lo lắng cho em thôi. Đúng rồi, chuyện Tần gia anh đã sắp xếp ổn thỏa rồi. Tần Tư Tư bọn họ em đừng bận tâm nữa. Trang viên Nguyên gia, đến chút chuyện nhỏ này cũng không xử lý xong. Nguyên gia, tổng tham mưu Bắc Cảnh đã ăn cái gì vậy không biết. Nguyên tổng tham mưu, có người muốn gặp ngài. Không gặp, không thấy tôi đang bận sao? Muốn gặp tôi, bảo cậu ta làm báo cáo trước 1 tuần đi. Nguyên tổng tham mưu, đó có thể là một cố nhân đấy. Cố nhân cũng không gặp, không có tâm trạng hàn huyên chuyện nhà. Người đó nói, nếu như Nguyên tổng tham mưu từ chối thì mang lời này đến cho ngài. Có cái quái gì thì mau nói. Lão già Nguyên, cái tính thối tha của ông nên thu liễm lại một chút đi. Láo xược. Cái này, đây là nguyên văn, lời của người ngoài kia. Cậu ta còn đặc biệt dặn dò nhất định phải truyền lời theo giọng điệu của cậu ta. Nếu không thì, hơn nữa cậu ta còn nói, nếu không như vậy, tổng tham mưu sẽ không nhận ra cậu ta. Chờ đã, lẽ nào là cậu ta? Lão già Nguyên, mấy năm không gặp, tinh thần của ông càng ngày càng tốt đấy nhỉ. Tiểu tử thối, cậu làm như tôi già lắm vậy. Ông còn chưa già sao? Tôi sắp già rồi đây này. Tìm chỗ khác nói chuyện đi. Không có việc gì thì không đến miếu. Nói đi, tìm tôi có chuyện gì? Lần này tôi đến đế đô, đúng là có một việc riêng cần làm. Tiện thể đến thăm ông thôi mà. Nói chuyện chính đi. Năm đó, chuyện Diệp gia của tôi bị diệt môn. Bên ông, điều tra thế nào rồi? Nói thế này đi. Bây giờ, thế lực của Diệp Thịnh rất lớn. Tóm lại, chuyện là như vậy đó. Ông nghĩ thế nào? Bên tôi đã có người thâm nhập vào rồi, có thể giúp đỡ. Lão già Nguyên, ông cứ nói đi. Muốn tôi giúp ông làm gì? Quen biết ông lâu như vậy rồi, chưa thấy ông làm chuyện gì lỗ vốn cả. Không thể nói như vậy được. Chúng tôi đã nắm được chứng cứ lấy mạng người của Diệp Thịnh. Đương nhiên phải đưa cậu ta cùng đồng bọn ra trước pháp luật. Nhưng gì? Đối với chiến thần mà nói, chỉ là chuyện nhỏ. Ông đừng có giấu giếm nữa, mau nói đi. Gần đây vùng Bắc Cảnh luôn không yên ổn. Chúng tôi đã điều tra ra gián điệp của địch quốc đã bí mật xâm nhập Long Quốc từ lâu. Ai phụ trách việc này? Sao lại bất cẩn như vậy? Lúc này truy cứu trách nhiệm đã không còn ý nghĩa gì nữa rồi. Long Quốc hiện tại nguy cơ từ phía. Chúng tôi có mật thám dò la được một vài động thái của nước Giờ. Ước chừng là mấy ngày nữa thôi, nước Giờ sắp sửa xâm phạm rồi. Cho nên tôi muốn mời cậu đến nghênh chiến. Không ngờ chỉ mới 3 năm ngắn ngủi mà đã xảy ra nhiều thay đổi đến vậy. Diệp Thần tôi tuy đã giải ngũ, nhưng nếu quốc gia cần đến tôi luôn có thể xuất chiến bất cứ lúc nào. Chỉ là tôi không hiểu rõ lắm về tình hình hiện tại. Tình hình hiện tại tôi sẽ nói cho cậu biết hết. Ngược lại là nhà cậu có cần báo trước một tiếng không? Yên Nhiên, đợi anh, đừng động đậy. Cậu là ai? Tìm tôi có việc gì? Biết càng nhiều, lợi ích của bà càng ít. Bà chỉ cần phụ trách xử lý Tần Yên Nhiên là được. Sau này Tần gia sẽ là của bà. Cái này bà không muốn thì thôi. Chuyện này có khối người muốn làm. Được, tôi đồng ý. Tôi nghe theo cậu. Yên Nhiên, chúng ta còn cần một thời gian nữa mới có thể gặp lại nhau. Em phải tự chăm sóc tốt cho bản thân. Nếu lần này anh không thể trở về, em hãy đi tìm Lăng Sương. Cô ấy sẽ bảo vệ em cả đời này. Áo cơm không lo, ở đó cũng có những thứ anh để lại cho em. Diệp Thần, anh chỉ biết lừa người. Nói cái gì chứ? Chỉ là ra ngoài có chút việc thôi. Tại sao lại còn nguy hiểm đến tính mạng? Các người muốn làm gì?
Chúng tôi muốn làm gì? Chúng tôi chỉ là muốn lấy lại một vài thứ vốn dĩ thuộc về chúng tôi thôi. Còn nói nhiều với cô ta làm gì? Mau trói lại mang đi. Không ổn rồi. Nguyên tiên sinh, Tần Yên Nhiên biến mất rồi. Cô ta luôn thật thà chất phác. Rạng sáng không có ở nhà. E là không đơn giản như vậy đâu. Vậy thì là xảy ra chuyện ngoài ý muốn rồi. Hiện tại Diệp Thần đang vì biên giới mà chuẩn bị, không thể để cậu ta quay về được. Thấy chuyện này chẳng phải sẽ khiến cậu ta lạnh lòng sao? Vậy để tôi liên hệ người tìm Tần Yên Nhiên về. Không, chuyện này để tôi lo. Vâng. Mọi việc chuẩn bị thế nào rồi? Bẩm chiến thần, mọi việc đều đã an bài ổn thỏa. Chỉ chờ ngài ra lệnh một tiếng là có thể lấy mạng địch. Tốt, truyền lệnh xuống. Quân xuất kích. Lãnh thổ phía Bắc không lấy được, thề không về. Vâng. Chính là khu vực này rồi. Bên kia nói nghi phạm chính là mẹ con Tần Thị. Hai người chúng ta đủ rồi. Chỉ là quanh đây rộng quá, e là khó tìm người. Lục soát khắp nơi, không được bỏ qua một tấc đất nào. Đúng rồi, nếu lát nữa gặp tình huống khẩn cấp, cô có thể ra tay cứu mạng. Giọng của Tần Yên Nhiên. Đi thôi. Tần Yên Nhiên, không ngờ tới cô cũng có ngày hôm nay. Đừng nói nhiều như vậy, nhanh chóng giải quyết xong rồi đi nhanh thôi. Nơi này không nên ở lâu. Tần Tư Tư, dừng tay. Cút. Lăng tổng khốn kiếp gì chứ? Các người đừng qua đây. Qua đây nữa, tôi lấy mạng Tần Yên Nhiên. Tần Tư Tư, tôi khuyên các người dừng tay. Các người cũng không muốn nửa đời sau đều ngồi tù chứ? Tiện nhân này cướp đoạt cơ nghiệp Tần gia của tôi, ngay cả thứ quan trọng nhất của tôi cũng mất rồi. Ai còn để ý nhiều như vậy nữa? Tiền tài chẳng qua chỉ là vật ngoài thân, người còn là được rồi, có đúng không? Nghe tôi đi, buông dao xuống. Tôi có thể để cô làm việc ở tập đoàn Hãn Hải. Tư Tư, Hãn Hải. Đừng nói nữa. Sao mẹ còn tin lời cô ta nói? Bao nhiêu năm như vậy rồi, cô ta giúp được gì cho chúng ta? Tần Tư Tư, đừng cố chấp nữa, như vậy không có lợi cho ai cả. Tôi ngược lại muốn xem các người còn có thể làm gì tôi. Động thủ. Tư Tư, Tư Tư, con sao vậy? Tư Tư, con tỉnh lại đi. Đều là tại cô. Lăng Sương, chuyện này, đây là chuyện gì vậy? Tại sao bọn họ đột nhiên lại muốn lấy mạng tôi? Chuyện đã đến nước này rồi. Tôi nói cho cô biết. Diệp Thần anh ấy thật sự là chiến thần. Đúng vậy, chỉ là chiến thần không muốn tiết lộ thân phận, sợ ảnh hưởng đến tình cảm của hai người và một số hành động. Sao anh ấy ngốc vậy chứ? Mặc kệ anh ấy là ai, tôi đều sẽ ở bên anh ấy. Vậy Diệp Thần anh ấy bây giờ ở đâu? Tôi chỉ có thể nói cho cô biết, cậu ấy đang chấp hành nhiệm vụ. Anh ấy khi nào thì về? Yên Nhiên, cô cứ ở nhà yên tâm chờ đi. Chiến thần anh ấy nhất định sẽ bình an vô sự trở về. Nếu lần này anh không thể trở về, em hãy đi tìm Lăng Sương. Cô ấy sẽ bảo vệ em cả đời, cơm áo không phải lo. Được, tôi biết rồi. Diệp Thần, anh phải bình an đó. Dưới sự dẫn dắt của chiến thần Diệp Thần, bạo loạn ở Bắc Cảnh đã bị quét sạch trong một trận chiến. Gian tế nước giờ bị bắt. Yên Nhiên, cô không cần lo lắng, hãy tin anh ấy nhất định có thể bình an trở về. Tin tốt, Bắc Cảnh đã bình loạn thành công rồi. Thật sao? Vậy thì tốt quá rồi. Lần này thì cô có thể yên tâm ở nhà chờ anh ta rồi. Diệp Chiến Thần,
cậu cuối cùng cũng đã trở lại. Tôi đã chờ cậu rất lâu rồi đấy. Lão Nguyên, những việc tôi hứa với ông đều đã làm xong cả rồi. Vậy việc ông hứa với tôi thì sao? Tôi làm việc, cậu còn không yên tâm sao? Đây là chuyện của Diệp Thịnh. Người đã bị xử lý toàn bộ rồi. Không hổ là Lão Nguyên mà. Hiệu suất làm việc vẫn cao như vậy. Đừng có nịnh nọt. Mấy ngày nay Tần Yên Nhiên lo lắng cho cậu lắm đấy. Mau đi tìm cô ấy đi. Có thời gian cùng nhau ăn bữa cơm nhé. Đi đây, lão già. Chúc hai người yêu nhau vui vẻ. Bao nhiêu ngày không ở bên cạnh em xem em này, đã gầy đi rồi. Chẳng phải là vì nhớ anh sao? Anh phải chịu toàn bộ trách nhiệm đấy. Anh sẽ chịu trách nhiệm. Em không tin đâu. Qua một thời gian nữa thôi, anh lại mất tích nữa cho xem. Chẳng phải là vì... Thôi được rồi, không cần phải giải thích với em. Em chỉ cần anh hứa với em, sau này anh phải bảo vệ bản thân mình thật tốt. Yên Nhiên, em thật tốt. Chúng ta kết hôn đi. Anh, đây tính là cầu hôn sao? Đến cả nhẫn kim cương cũng không có. Em xem trí nhớ của anh này. Yên Nhiên, em có bằng lòng gả cho anh không? Em bằng lòng. Ngày đại hôn. Lão Nguyên, sao thế? Diệp Thần, có chuyện không hay rồi. Chuyện gì?